Mọi người mau nhìn kìa, anh xì dâu đang cùng các chiến binh ăn chầm ân, lái trực thăng tuần tra trên bầu trời kìa. Nhưng kẻ xấu Đắc Sa Nghi đang bám vào đuôi trực thăng, hắn còn cài một quả bom hẹn giờ nữa chứ. Nhưng xì dâu và các ăn chầm ân đều không biết gì, trực thăng sắp nổ tung rồi. Mọi người lần lượt nhảy ra khỏi máy bay. Các ăn chầm ân đã mở dù an toàn khi hạ xuống. Seth cũng nhanh chóng bung dù. Nhưng chỉ riêng mình anh xì dâu thì dù của anh ấy vẫn chưa mở. Hóa ra dù của xì dâu bị lỗi, không thể mở ra được. Cuối cùng xì dâu đã bị rơi xuống vách núi. Trông xì dâu lúc này thật đáng thương quá. Mọi người ơi, cứu anh ấy với. Không ngờ kẻ địch lại xảo quyệt đến vậy. Liệu xì dâu có kịp nghĩ ra cách thoát thân không? Các chiến binh ăn chơi có quay lại giúp anh ấy không đây? Mọi người ơi, nhớ bấm một like tiếp sức nhé.